Thân chào đến người nghe kênh Daily Life Podcast. Mình đã mời các bạn đón nghe tập 1 và 2 về cách đánh thức trí tuệ tự nhiên được tồn tại bên trong của mỗi cá nhân. Tiếp theo là tập 3, tập cuối cùng của đề tài này. Bài đọc này chỉ nhằm mục đích tham khảo. Mình tiếp tục ra đề tài này. Tiếp theo là tập 3, bằng tiếng Việt. Khi còn nhiều điều để hỏi về cách đọc chiến lược, cũng như cách viết và xử lý, hay cách lập bản đồ tư duy và kết nối. Ngoài ra, làm thế nào đưa ra quy tắc sáng tạo khi có lập trình về thói quen cho một trí tuệ cao cấp. Bài đọc này chỉ nhằm mục đích tham khảo. Mời các bạn tiếp tục đón nghe Daily Life Podcast. Cách đọc chiến lược là khi đọc không chỉ là giải mã từ ngữ, đó là một kỹ năng chiến lược có khả năng biến đổi tư duy. Những thiên tài vĩ đại nắm vững nghệ thuật khai thác tối đa nội dung trong thời gian ngắn nhất có thể mà không làm mất đi chiều sâu hay sự rõ ràng. Đọc chiến lược là biết đọc gì, đọc như thế nào và làm thế nào để chuyển hóa những gì bạn đã đọc thành kiến thức hữu ích, áp dụng được và đáng nhớ. Trong chương này, bạn sẽ khám phá các kỹ thuật để tiếp thu nội dung hiệu quả hơn và học cách biến mỗi lần đọc thành nguồn năng lượng thực sự cho sự mở rộng trí tuệ của bạn. Tiếp thu nhiều nội dung hơn trong thời gian ngắn hơn mà không chỉ đơn thuần là tốc độ mà là đọc thông minh và tập trung. Đây là lý do tại sao việc xác định những điểm chính của tài liệu trước khi đào sâu hơn, lọc ra những gì thực sự quan trọng và loại bỏ những thông tin thứ yếu có thể làm bạn mất tập trung là rất quan trọng. Hơn nữa, các kỹ thuật như đọc động, bao gồm chuyển động mắt hiệu quả và tránh đọc thầm, giúp đẩy nhanh quá trình mà không làm mất đi sự hiểu biết. Sự kết hợp giữa sự tập trung cao độ, lựa chọn cẩn thận và luyện tập thường xuyên tạo ra một môi trường lý tưởng cho việc học tập nhanh chóng và hiệu quả. Một khía cạnh thiết yếu khác của việc tiếp thu nhiều nội dung hơn là khả năng tạo ra mối liên hệ tức thời giữa những gì bạn đọc và những gì bạn đã biết. Bằng cách kết nối thông tin mới với kiến thức đã có, não bộ sẽ neo giữ nội dung một cách chắc chắn và ý nghĩa hơn, tạo điều kiện cho việc ghi nhớ và ứng dụng thực tế. Các chú thích chiến lược, tóm tắt và ôn tập chủ động là những công cụ đắc lực trong quá trình này, vì chúng giúp củng cố và sắp xếp lại tài liệu trong đầu. Nhờ đó, việc đọc không còn là một hoạt động thụ động mà trở thành một công cụ chủ động để xây dựng sức mạnh tinh thần của bạn. Việc biến việc đọc thành sức mạnh tinh thần đòi hỏi nhiều hơn là chỉ đọc lướt qua các trang giấy. Bạn cần đọc với chủ đích, sự tập trung và chiến lược. Một kỹ thuật hiệu quả cho việc này là đọc chủ động, trong đó người đọc đặt câu hỏi về văn bản, gạch chân các ý chính và tóm tắt các khái niệm bằng lời của chính họ. Cách tiếp cận này buộc não bộ phải tương tác với nội dung, biến việc đọc thành một bài tập lý luận. Một kỹ thuật hiệu quả khác là ứng dụng tức thời, sử dụng những gì bạn đã học được trong các cuộc trò chuyện, dự án hoặc các quyết định hàng ngày sẽ củng cố kiến thức và biến nó thành trí tuệ thực tiễn. Khi nội dung bạn đọc được trải nghiệm, nó không còn chỉ là thông tin đơn thuần nữa mà trở thành một phần trong cấu trúc tinh thần của người đọc. Việc hình thành thói quen xem lại và ôn tập những gì bạn đã đọc là rất cần thiết. Việc lặp lại cách quãng, tức là đọc lại những điểm chính sau vài ngày, giúp ghi nhớ nội dung trong trí nhớ dài hạn. Việc tạo bản đồ tư duy hoặc sơ đồ trực quan cũng kích thích các vùng sáng tạo của não bộ, tạo điều kiện thuận lợi cho việc sắp xếp ý tưởng và mở rộng khả năng tổng hợp. Theo thời gian, những phương pháp này biến hành động đọc thành một bài tập trí óc thực sự, tăng cường sự minh mẫn, tập trung và khả năng suy luận sâu sắc. Đọc sách, khi được định hướng đúng đắn, là một trong những công cụ mạnh mẽ nhất để phát triển tài năng của bạn. Đọc sách một cách chiến lược không chỉ đơn thuần là tích lũy thông tin, nó còn rèn luyện trí óc để suy nghĩ rõ ràng, nhanh chóng và sâu sắc. Khi bạn biến việc đọc thành một hoạt động chủ động, có chủ đích, gắn liền với mục đích của mình, mỗi trang sách sẽ không còn chỉ là nội dung đơn thuần mà trở thành một công trình xây dựng sức mạnh tinh thần. Với kỹ thuật phù hợp, đọc sách trở thành một trong những cách hiệu quả nhất để mở rộng trí thông minh, tăng cường khả năng sáng tạo và đến gần hơn với cách thức hoạt động của những bộ óc vĩ đại. Viết không chỉ đơn thuần là giao tiếp, đó là một cách suy nghĩ bằng đôi tay. Đối với những bộ óc xuất chúng, viết đóng vai trò như một công cụ xử lý sâu sắc, giúp định hình, làm rõ và định hướng cho những ý tưởng trước đây còn mơ hồ hoặc rời rạc. Trong chương này, bạn sẽ hiểu cách hành động viết có thể sắp xếp suy nghĩ, mài giũa lý luận và mở rộng kỹ năng phân tích của bạn. Viết không phải là mục đích cuối cùng của tư duy, mà là phương tiện để tư duy bộc lộ, cấu trúc và phát triển. Viết là một trong những cách hiệu quả nhất để sắp xếp sự hỗn loạn trong tâm trí và làm sáng tỏ những gì ẩn giấu bên trong tâm trí. Khi chúng ta viết ra suy nghĩ, chúng ta buộc phải định hình những gì trước đây chỉ là cảm giác hoặc trực giác. Điều này buộc chúng ta phải đưa ra lựa chọn,
xác định điều gì thực sự quan trọng và nhận ra những sai sót hoặc lỗ hổng logic trong sự hiểu biết. Đây là lý do tại sao nhiều thiên tài sử dụng viết như một sự mở rộng của tư duy, một không gian nơi các ý tưởng được trau chuốt, củng cố và trở nên chính xác hơn. Suy nghĩ thông qua viết, đồng nghĩa với việc suy nghĩ rõ ràng hơn. Viết lách, giống như một tấm gương phản chiếu lý luận, hé lộ những khuôn mẫu, niềm tin và cấu trúc nội tâm thường bị bỏ qua. Viết thường xuyên, giúp phát triển ngôn ngữ tư duy có tổ chức hơn, không chỉ cải thiện khả năng giao tiếp với người khác, mà còn cả đối thoại nội tâm. Bạn càng viết nhiều, bạn càng học cách nhận ra ý tưởng của riêng mình, so sánh các lập luận và khám phá những góc nhìn mới. Trong quá trình này, tâm trí được mở rộng và kiểm soát bản thân tốt hơn. Do đó, viết không chỉ là ghi lại những gì bạn nghĩ, mà còn là khám phá những gì bạn thực sự nghĩ. Việc sắp xếp những ý tưởng phức tạp, đòi hỏi nhiều hơn là trí thông minh. Nó đòi hỏi phương pháp. Thông thường, những suy nghĩ tuyệt vời xuất hiện một cách hỗn loạn, giống như những mảnh ghép rời rạc của một bức tranh ghép hình vô hình. Sự rõ ràng, đến khi chúng ta sắp xếp những mảnh ghép này, nhóm lại, kết nối và phân cấp thông tin một cách logic và dễ hiểu. Các kỹ thuật như sơ đồ trực quan, bản đồ tư duy và danh sách chủ đề giúp hình dung mọi thứ, làm nổi bật những điều cốt yếu và loại bỏ những điều thừa thãi. Khi tâm trí học cách sắp xếp suy nghĩ một cách có phương pháp, ngay cả những khái niệm khó hiểu nhất cũng trở nên dễ hiểu. Sự rõ ràng gắn liền trực tiếp với khả năng truyền tải những ý tưởng phức tạp thành ngôn ngữ đơn giản mà không làm mất đi chiều sâu. Những thiên tài vĩ đại không chỉ nổi bật bởi tư duy tốt, mà còn bởi khả năng diễn đạt rõ ràng những điều mà ít ai có thể hiểu được. Mức độ diễn đạt này đến từ việc liên tục trau chuốt tư duy, viết lại, đơn giản hóa và tìm kiếm cốt lõi của ý tưởng. Việc sắp xếp rõ ràng không có nghĩa là làm nghèo nàn nội dung, mà là làm sáng tỏ nó. Ý tưởng càng rõ ràng, thì sức mạnh tác động, chuyển hóa và ứng dụng thực tế của nó càng lớn. Trong chương này, chúng ta đã thấy cách viết có thể là một đồng minh mạnh mẽ của tư duy, hoạt động như một công cụ cho sự rõ ràng, tổ chức và mở rộng tư duy. Học cách viết để suy nghĩ tốt hơn, có nghĩa là rèn luyện trí óc, để suy ngẫm sâu sắc, phân tích chính xác và giao tiếp một cách hiệu quả. Chúng ta cũng đã khám phá các chiến lược để giải quyết những ý tưởng phức tạp, chứng minh rằng với cấu trúc và chủ đích, ngay cả những suy nghĩ phức tạp nhất cũng có thể được sắp xếp và diễn đạt một cách đơn giản và mạnh mẽ. Viết không chỉ là ghi lại những gì bạn biết, đó là quá trình, mà qua đó, thiên tài tự bộc lộ, phát triển và trở nên dễ tiếp cận. Lập bản đồ tư duy và kết nối. Tư duy như một thiên tài thường có nghĩa là nhìn xa hơn những điều hiển nhiên, và một trong những cách hiệu quả nhất để làm điều này là hình dung suy nghĩ của bạn. Việc tạo bản đồ tư duy và thiết lập kết nối giữa các ý tưởng sẽ mở rộng khả năng lập luận, làm rõ các khái niệm phức tạp và mở ra cánh cửa cho những hiểu biết sáng tạo. Chương này khám phá cách thể hiện trực quan những gì trong tâm trí bạn không chỉ có thể sắp xếp thông tin tốt hơn mà còn kích thích những liên tưởng bất ngờ và những khám phá độc đáo. Khi bạn học cách lập bản đồ và kết nối các ý tưởng, bạn biến suy nghĩ của mình thành mảnh đất màu mỡ cho thiên tài. Hình dung suy nghĩ của bạn giống như biến tâm trí bạn thành một bản đồ định hướng. Việc thể hiện ý tưởng một cách trực quan thông qua sơ đồ, biểu đồ hoặc bản đồ tư duy giúp dễ dàng hiểu, xác định các mô hình và khám phá những kết nối mà nếu không có những từ ngữ viết đơn giản hoặc ghi chú tuyến tính, bạn có thể bỏ qua. Bài tập này giúp não bộ sắp xếp thông tin tốt hơn, giảm tải áp lực tư duy và giúp lý luận trở nên linh hoạt và mở rộng hơn. Khi bạn có thể nhìn thấy suy nghĩ của mình trước mắt, chúng không còn trừu tượng nữa mà trở thành một cấu trúc rõ ràng, có thể được cải thiện, kết hợp và mở rộng. Không chỉ sắp xếp, việc hình dung suy nghĩ còn kích hoạt các vùng khác nhau của não bộ, kích thích sự sáng tạo và trí nhớ dài hạn. Phương pháp này đánh thức trực giác và khả năng liên tưởng của não bộ, tạo nên những cầu nối giữa các ý tưởng xa xôi và khơi dậy những hiểu biết bất ngờ. Cứ như thể suy nghĩ của bạn đang tìm ra những con đường mới để trôi chảy, mở ra những hướng đi mới để giải quyết vấn đề hoặc tạo ra các giải pháp sáng tạo. Hình dung không chỉ là cách để ghi nhớ tốt hơn mà còn là cách để suy nghĩ sâu sắc và chiến lược hơn, giống như những bộ óc thông minh nhất. Một trong những dấu ấn của thiên tài là khả năng tạo ra những kết nối bất ngờ, kết hợp các ý tưởng từ nhiều lĩnh vực khác nhau, tìm ra những mối liên hệ mà không ai nhìn thấy, và tạo ra một điều gì đó hoàn toàn mới từ tất cả những điều đó. Những bộ óc thông minh không chỉ tư duy theo những phạm trù truyền thống, họ pha trộn các khái niệm, kết hợp kinh nghiệm và khám phá những điểm tương đồng khác thường. Chính sự táo bạo trong tư duy này tạo ra những khám phá, đổi mới và giải pháp sáng tạo. Để phát triển kỹ năng này,
Bạn cần nuôi dưỡng bộ não của mình bằng sự đa dạng, đọc về các chủ đề khác nhau, trò chuyện với những người đến từ nhiều lĩnh vực khác nhau, quan sát thế giới với sự tò mò và đặt câu hỏi về những khuôn mẫu được định sẵn. Càng đa dạng về vốn từ vựng, bạn càng có nhiều cơ hội tạo ra những kết nối độc đáo. Tạo ra những kết nối khó tin cũng đồng nghĩa với việc cho phép bản thân mắc sai lầm, thử nghiệm những ý tưởng phi lý, và chấp nhận rằng không phải tất cả các liên tưởng đều hữu ích, nhưng một số sẽ rất tuyệt vời. Trí óc sáng tạo phát triển mạnh mẽ nhờ sự thử nghiệm, và thiên tài thực sự là người không ngại tỏ ra kỳ lạ ngay từ đầu. Nhiều khám phá xuất sắc đã nảy sinh từ những so sánh hoặc phép loại suy táo bạo mà ban đầu có vẻ vô lý. Việc phát triển sự tự do tinh thần này đòi hỏi sự luyện tập và tin tưởng vào quá trình tư duy của chính bạn. Kết nối những điều khác thường giống như thắp lên một tia lửa trong vùng đất chưa được khám phá, và đó chính xác là nơi thiên tài thường xuất hiện. Trong chương này, chúng ta đã khám phá cách hình dung suy nghĩ thông qua sơ đồ tư duy có thể làm tăng sự rõ ràng, kích thích sáng tạo và giúp lập luận có cấu trúc và hiệu quả hơn. Chúng ta cũng thấy rằng thiên tài thường thể hiện ở khả năng tạo ra những kết nối khó tin, kết hợp ý tưởng từ các lĩnh vực khác nhau, kết hợp các tài liệu tham khảo và tạo ra điều gì đó mới mẻ từ những điều bất ngờ. Bằng cách lập bản đồ ý tưởng và cho phép chúng hội tụ theo những con đường phi tuyến tính, bạn rèn luyện trí óc để suy nghĩ rộng mở, độc đáo và sâu sắc hơn. Đây là cách bạn xây dựng trí thông minh có khả năng chuyển hóa kiến thức thành sự đổi mới. Sáng tạo không chỉ là cảm hứng, đó là kỹ thuật, thói quen và chiến lược. Những thiên tài vĩ đại không phụ thuộc vào những khoảnh khắc xuất thần ngẫu nhiên, họ phát triển các phương pháp để tạo ra ý tưởng thường xuyên và độc đáo. Khi được hiểu đúng, sáng tạo được thể hiện như một hệ thống có thể được kích hoạt, rèn luyện và phát triển. Trong chương này, bạn sẽ khám phá những kỹ thuật thực tế để tạo ra những ý tưởng độc đáo và công cụ giúp vượt qua những rào cản sáng tạo bằng phương pháp, chứ không phải may mắn. Hiểu được quy tắc sáng tạo đồng nghĩa với việc biến tâm trí thành một nguồn sáng tạo vô tận. Việc tạo ra những ý tưởng độc đáo bắt đầu bằng việc phá vỡ thói quen luôn suy nghĩ theo cùng một cách. Các kỹ thuật như liên tưởng cưỡng bức, tư duy đa chiều và đảo ngược góc nhìn là những công cụ mạnh mẽ để làm điều đó. Ví dụ, liên tưởng cưỡng bức liên quan đến việc kết hợp hai ý tưởng hoặc đối tượng hoàn toàn khác nhau để tạo ra một cái gì đó mới, chẳng hạn như kết hợp công nghệ và thiên nhiên, hoặc nghệ thuật và toán học. Mặt khác, tư duy đa chiều đề xuất tiếp cận một vấn đề từ những góc độ phi truyền thống, phá vỡ logic truyền thống. Những kỹ thuật này buộc não bộ phải thoát khỏi chế độ lái tự động và khám phá những vùng đất tinh thần chưa được khám phá. Một cách thiết thực khác để tạo ra sự độc đáo là sử dụng những hạn chế sáng tạo. Nghịch lý thay, khi chúng ta bị giới hạn về nguồn lực, thời gian hoặc định dạng, não bộ sẽ bị thách thức để tìm ra những giải pháp sáng tạo hơn trong những hạn chế đó. Nhiều thiên tài đã tạo ra những kiệt tác chính xác trong bối cảnh khan hiếm hoặc hạn chế. Việc duy trì một kho ý tưởng với những hiểu biết sâu sắc, hình ảnh, cụm từ hoặc các khái niệm rời rạc giúp nuôi dưỡng kho ý tưởng và tạo điều kiện cho những sự kết hợp bất ngờ vào đúng thời điểm. Việc sáng tạo thường xuyên, thử nghiệm không sợ hãi và tinh chỉnh với sự kiên nhẫn sẽ biến sự sáng tạo thành một quá trình đáng tin cậy, không còn là vấn đề may rủi nữa mà là một kỹ năng được rèn luyện. Những trở ngại sáng tạo không phải là dấu hiệu của việc thiếu tài năng, mà là của áp lực quá mức, sự tự đòi hỏi hoặc sự bão hòa về mặt tinh thần. Để vượt qua những trở ngại này một cách có phương pháp, trước tiên bạn phải thay đổi cách tiếp cận của mình, thay vì đắm chìm trong một ý tưởng không trôi chảy. Hãy thử tạm thời tách mình ra khỏi nó và tập trung vào một hoạt động khác kích thích trí óc theo một cách khác, chẳng hạn như đi bộ, nghe nhạc, hoặc thậm chí là vẽ vời vu vơ. Sự thay đổi trọng tâm này giải phóng không gian tinh thần và cho phép tiềm thức tiếp tục hoạt động một cách thầm lặng. Nhiều giải pháp xuất hiện chính xác khi chúng ta ngừng thúc đẩy và để tâm trí được nghỉ ngơi. Một chiến lược hiệu quả khác là sử dụng các yếu tố kích hoạt sáng tạo, những câu hỏi khơi gợi, những câu văn chưa hoàn chỉnh, hoặc những hình ảnh ngẫu nhiên đóng vai trò là điểm khởi đầu cho việc tạo ra những ý tưởng mới. Việc chia nhỏ vấn đề thành các phần nhỏ hơn và giải quyết từng phần cũng rất hữu ích, giúp giảm cảm giác bế tắc hoàn toàn. Việc tạo ra một thói quen hàng ngày với những kích thích sáng tạo, dù ngắn ngủi, cũng giúp rèn luyện não bộ duy trì sự linh hoạt, ngăn ngừa tình trạng bế tắc trở nên dai dẳng. Với những công cụ phù hợp, việc vượt qua sự trì trệ không còn là một gánh nặng mà chỉ là một giai đoạn khác trong quá trình sáng tạo. Trong chương này, chúng ta đã thấy rằng sự sáng tạo có thể được rèn luyện bằng các kỹ thuật thực tế và có mục tiêu, nó không chỉ phụ thuộc vào cảm hứng mà còn vào phương pháp. Chúng ta đã học cách tạo ra những ý tưởng độc đáo thông qua những liên tưởng bất ngờ, những hạn chế sáng tạo và những thử nghiệm táo bạo.
chúng ta cũng đã khám phá những cách để vượt qua những trở ngại sáng tạo bằng các chiến lược đơn giản và hiệu quả, chẳng hạn như chuyển hướng tập trung, sử dụng các yếu tố kích hoạt và chia nhỏ vấn đề thành những phần dễ quản lý hơn. Bằng cách hiểu và áp dụng những quy tắc này, bạn sẽ biến sự sáng tạo thành một khả năng chủ động, nhất quán và đáng tin cậy, một trong những dấu hiệu mạnh mẽ nhất của thiên tài. Ngoài ra, làm thế nào đưa ra quy tắc sáng tạo? Sự xuất chúng không tự nhiên mà có, nó được vun đắp mỗi ngày thông qua những lựa chọn, thói quen và môi trường nuôi dưỡng tư duy cao cấp. Việc sở hữu một trí tuệ sắc bén, sáng tạo và năng suất phụ thuộc ít hơn vào tài năng bẩm sinh mà nhiều hơn vào cách bạn sắp xếp một ngày của mình. Trong chương này, bạn sẽ khám phá cách tạo ra một thói quen kích thích não bộ, duy trì năng lượng tinh thần và giúp bạn tập trung vào những điều thực sự quan trọng. Những bài tập nhỏ hàng ngày, khi được thực hiện có chủ đích, sẽ xây dựng nên một trí tuệ vượt trội một cách nhất quán. Tạo nên một ngày thuận lợi cho thiên tài bắt đầu từ cách bạn bắt đầu buổi sáng. Cách bạn đánh thức tâm trí vào những giờ đầu tiên ảnh hưởng trực tiếp đến sự minh mẫn, tập trung và năng suất của bạn trong suốt cả ngày. Những thiên tài thường bảo vệ sự khởi đầu này bằng các bài tập như im lặng có chủ đích, đọc sách phản chiếu, viết tự do hoặc hình dung mục tiêu. Những nghi thức này không phải là một điều xa xỉ, mà là những chiến lược giúp tâm trí bạn hòa hợp với những gì thực sự quan trọng trước khi thế giới bên ngoài bắt đầu đòi hỏi sự chú ý của bạn. Bắt đầu ngày mới với chánh niệm cũng giống như mài lưỡi dao trước khi sử dụng, nó giúp tâm trí bạn sẵn sàng cắt đứt những sao nhãng và hành động chính xác. Trong ngày, điều cần thiết là tạo ra những khoảng thời gian dành riêng cho suy nghĩ sâu sắc, sáng tạo và học hỏi. Điều này có nghĩa là hạn chế sự sao nhãng, ưu tiên những công việc đòi hỏi năng lượng tinh thần cao trong thời gian làm việc hiệu quả nhất và dành thời gian nghỉ ngơi để phục hồi. Sự xuất sắc đòi hỏi không gian cho cả sự tập trung cao độ và sự thư giãn sáng tạo. Việc xem xét lại một ngày của bạn vào cuối ngày, suy ngẫm về những bài học và điều chỉnh, giúp duy trì chu kỳ phát triển liên tục. Một ngày được tổ chức tốt không chỉ đơn thuần là sự sắp xếp, đó là mảnh đất màu mỡ cho trí óc phát triển đến mức cao nhất. Duy trì trạng thái tinh thần tốt hơn mức trung bình đòi hỏi những thực hành nhất quán giúp thúc đẩy sự tập trung, sáng suốt và mở rộng trí tuệ mỗi ngày. Một trong những thói quen mạnh mẽ nhất là đặt ra những câu hỏi chất lượng, đặt câu hỏi về lý do của mọi thứ và tìm kiếm những cách nhìn mới về những tình huống thông thường. Một thói quen thiết yếu khác là đọc sách có chọn lọc và chủ động, dành ít nhất vài phút mỗi ngày cho những nội dung thách thức trí óc và kích thích tư duy mới. Viết những suy ngẫm ngắn vào cuối ngày giúp củng cố việc học, giải phóng năng lượng tinh thần dư thừa và chuẩn bị nền tảng cho một chu kỳ phát triển mới. Một thói quen cơ bản khác là bảo vệ sự chú ý của bản thân như một nguồn tài nguyên quý giá. Điều này có nghĩa là hạn chế sự sao nhãng, nuôi dưỡng sự im lặng có chủ đích và thiết lập những khoảnh khắc tập trung hoàn toàn, dù chỉ trong thời gian ngắn. Rèn luyện trí tò mò, thực hành tách khỏi những suy nghĩ lặp đi lặp lại và nuôi dưỡng tâm trí bằng những ý tưởng mới mẻ và đầy cảm hứng cũng là một phần của thói quen tinh thần nâng cao này. Những cử chỉ nhỏ hàng ngày, khi kết hợp với sự chủ đích, sẽ tạo nên một tâm trí mạnh mẽ, sáng tạo, sẵn sàng hoạt động vượt trội, giống như những bộ óc vĩ đại đã để lại dấu ấn của họ trên thế giới. Trong chương này, chúng ta đã thấy rằng thiên tài được hỗ trợ bởi những lựa chọn hàng ngày có ý thức. Tạo ra một ngày thân thiện với tâm trí nghĩa là chăm chút cho sự khởi đầu và kết thúc của thói quen, dành thời gian cho suy nghĩ sâu sắc, cân bằng giữa kích thích và nghỉ ngơi tinh thần. Chúng ta cũng đã khám phá những thói quen tinh thần, khi được lặp lại một cách có chủ đích, sẽ củng cố sự minh mẫn, sáng tạo và sự mạch lạc về mặt trí tuệ. Điều thiết yếu là đặt câu hỏi, suy ngẫm thường xuyên, bảo vệ sự chú ý và nuôi dưỡng trí tò mò, là những thực hành đơn giản, nhưng hiệu quả. Chính nhờ sự lặp lại thông minh này, mà thiên tài được hình thành, từng ngày một. Cảm ơn bạn đã theo dõi hành trình cải thiện tinh thần này. Mong rằng mỗi ý tưởng, kỹ thuật và suy ngẫm được chia sẻ trong tập này, sẽ truyền cảm hứng cho bạn khám phá sâu hơn về tiềm năng của mình và áp dụng thiên tài vào cuộc sống hàng ngày, với sự tỉnh thức, chủ đích và lòng dũng cảm. Hãy nhớ rằng, suy nghĩ tốt hơn, sáng tạo hơn và lý luận như một thiên tài, không phải là món quà dành riêng cho số ít, mà là một phương pháp thực hành, dành cho những ai lựa chọn phát triển trí tuệ, với sự tận tâm và mục đích. Mong rằng đây chỉ là khởi đầu cho một hành trình rực rỡ. Daily Life Podcast, Anthony L.